vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Để coi lâu quá không có phỏng vấn em trai. hả? Đi phỏng vấn lại hả? Qua năm mới em đã có tình yêu mới chưa? Mình hỏi câu khác được không chị? Em đã có ai để ý chưa? Câu khác xíu được không chị? Sao em ế lâu năm vậy? Dạ rồi thôi. Thật ra em cũng biết tại sao em ế lâu năm vậy luôn á chị. Chị nghĩ coi giờ chị có ai giới thiệu em được không? Chị cũng không biết sao nữa thưa quý vị. Làm chung với Quang Bảo cũng khá lâu rồi mà thấy em ấy sao chưa có một bóng hồng nào bên cạnh. Làm Tường cũng lo lắng lắm, bởi vì hàng ngày gặp những cặp đôi đến với Yêu Là Cưới, ai ta cũng tính toán chuyện cưới nhau hết. Mình cũng nôn cho cậu em của mình quá. Thôi thì chúc Quang Bảo mau tính đến cái ngày mà Tường sẽ mời Quang Bảo ngồi cặp ghế bên đây để chia sẻ câu chuyện tình yêu của mình nhé. Dạ anh cảm ơn chị. Và bây giờ thì chúng ta cũng sẽ đến với hai cặp đôi để xem họ sẽ chia sẻ câu chuyện tình yêu của họ như thế nào. Em thì em không thích bạn này tại vì bạn này nhây lắm. Em thích chọc cho bạn bực mình lắm, cái bực mình lên dễ thương rồi đấm rồi đá lên gối quýnh mà bữa sau em ê người luôn. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi của ngày hôm nay. Xin mời. Đẹp Mời hai quá, bạn. mời hai bạn ngồi. Đẹp đôi quá. Rồi chào hai bạn, rồi giới thiệu đi nào. Anh chào chị Cát Tường, anh Quang Bảo và các bạn khán giả ở đây. Em tên là Phạm Ngọc Dương, em nghề nghiệp của em là nhân viên kỹ thuật. Em đến từ Bình Phước, 22 tuổi. Dạ em chào chị Cát Tường, chào anh. Em tên là Trầm Hương, năm nay em 23 tuổi, em cũng đến từ Bình Phước. Tụi em là quen nhau được 7 năm 4 tháng. Cái gì? 22 tuổi rồi Là quen 15 nhau. tuổi quen nhau á hả? Wow. Là quen trong cái trường hợp nào? Tháng 8 năm 2010, nhận lớp là đông lắm, mà ai cũng mặc áo trắng hết. Mà có một mình bạn nữ này là mặc áo vàng thôi. Là đi trong trường là nói chung là từ lúc đó là em để ý rồi. Mà hai bạn học chung lớp hả? Nhận lớp, lúc nhận lớp mới biết là học chung lớp. Ủa nhưng mà em nhỏ tuổi hơn bạn 1 tuổi mà. Dạ, tại vì có biến cố là lúc trước em bị tai nạn lúc nhỏ lớp 1 là nghỉ 1 năm đó thôi. Bạn gái học trễ 1 năm. Dạ. Em mới bắt đầu tìm hiểu trước, em bắt đầu làm quen trước. Rồi ấn tượng nhau là lúc nào mới bắt đầu gọi là tấn công á, để mà gọi là quen nhau? Dạ lúc đầu thì bạn này thích em, xong rồi nhắn tin cho em nói là thích em, nhưng mà em thì em không thích bạn này tại vì bạn này nhây lắm. Sao vậy? Mà nhây mà dai nữa, em ghét như vậy lắm. Xong nhắn tin một thời gian thì cảm thấy bạn này hiền với lại cũng thương em nên em quyết định là quen. Tại vì hồi nhỏ mà chị, giống kiểu tình yêu học trò thì mình quen giống như kiểu quen chơi thôi. Nếu mà quen được thì quen luôn, còn không thì mình chia tay thôi, đâu có gì. Nhưng mà nhây là giỡn nhây hay cái gì Dạ nhây? đúng rồi, nhây lắm. Thì lúc đó là em ngồi đằng sau lưng, em cứ chọc ra đằng trước á, thì lấy quạt rồi quạt cho bạn rồi lấy vết rồi. Rồi lúc đó chọc học được phá. không? Hai đứa học được không? Lo để ý nhau không? Dạ học được chị. Học được hả? Dạ. Lên lớp đều hả em? Dạ. Lên 11, 12 ổn định. Dạ. Có biến cố gì xảy ra thời học kỳ học trò không? Hồi đó là cuối năm lớp 10 á, thì tụi em học tiết thể dục, tụi em trốn đi chơi, trốn với mẹ đi chơi là nghỉ học. Thầy giáo gọi điện về nói với bố em là hôm nay em nghỉ học. Xong rồi bố em lên trường tìm em, thì hôm đó em bị bố em đánh cho te tua. Đánh te tua luôn. Trốn nhà đi Đánh chơi bằng cái gì đúng em? Đánh bằng cái gì em? Dạ bằng cây chị. Đánh mấy cây em nhớ không? Em không nhớ, tại đánh nhiều. Không biết em bằng chị không, chứ chị cũng trốn đi chơi với bồ vậy đó. Học lớp 10 luôn đó, chị bị quýnh tới 32 cây roi mây đó Không, em. nhưng mà em, 32 cây lần hả? dạ, em bị đánh có một lần thôi, mấy lần sau em rút kinh nghiệm, em không có trốn học nữa. À. Rồi làm sao? Không trốn học nữa rồi Thì hẹn hò bằng ví cách dụ nào? như là chiều thứ bảy tụi em được nghỉ thì tụi em hẹn nhau đi chơi thôi, chứ không có trốn học. Được nghỉ á thì em lại đi, em nói em đi học. Thứ đâu bảy có học có nửa buổi thôi. bị học phát nửa hiện buổi lần sáng nào nữa thôi. không? Dạ không. Nhưng mà lúc đó là gia đình hai bên là có biết là mình quen nhau không, hay là chỉ nghĩ bạn bè? Thì lúc đó là chưa biết quen nhau thôi, tại vì tụi em quen 3 năm học cấp 3 là giấu, gia đình không biết. Tại vì gia đình bạn có đạo cho nên cũng hơi khó là không cho quen người ngoại đạo. Em là người ngoại đạo nữa. Rồi đến lúc nào thì mới là công khai? Công khai là sau 3 năm, là lúc đó có một cái biến cố nữa. Đó là em và bạn nữ chia tay. Em chia tay? Ai là người chia tay? Dạ em. Lý do? Dạ tại 3 vì năm rồi chia tay. Tại vì lúc đó là mới ôn thi xong đại học, trong thời gian về nhà chờ kết quả á chị. Thì bạn này giống như kiểu quen em lâu rồi á, thì
không có còn quan tâm nhiều, không có nói chuyện nhiều với em nữa, mà cứ ham chơi đi đá banh á. Mà em thì em buồn, ở nhà em đâu có làm gì đâu, cái em buồn. Xong có một người người ta hay nhắn tin rồi quan tâm em á, mà em thấy vui nữa. Nói chuyện vui lắm, nói chuyện thấy hợp, mà nhưng em bị say nắng á chị. Xong cái em quyết định là em sẽ nói cho bạn này biết là em chia tay với bạn này, nhưng mà chưa kịp nói thì bạn đó đã phát hiện ra rồi. Phát hiện ra em có bồ mới. Dạ là tụi em chia tay luôn. Lúc đó là cháu của bạn gái em nói là có một anh đó ảnh quen bạn gái em, thì em mới biết. Em cũng buồn lắm, cũng khóc nhiều lắm. Cũng là chị họ của bạn gái em luôn, xúi em là mày quen một người khác nữa đi, rồi chụp hình up Facebook này kia để cho bạn gái em thấy vậy, thì nếu mà có thương thì quay lại thôi. Thì lúc đó em cũng suy nghĩ, thì em cũng có quen một người khác. Rồi khoảng tầm 1 tháng sau thì bạn gái em mới buồn với nhắn tin cho em. Thì lúc đó anh bạn trai mới đâu? Quen vậy thôi, nhưng mà giống em thấy không có tình cảm với chị. Chia tay rồi thì khoảng chừng 1 tháng sau thì bạn này nói là thu xếp đồ đi, bạn này trở về. Là từ khi đó là tụi em quay lại luôn, trở về quê á chị, tại quê tụi em ở Bình Phước mà. Sao tự nhiên là người ta có bạn trai rồi ta bỏ em, xong rồi em tự động em quay lại qua chở đồ người ta đi về? Thì lúc tụi em đi ra công viên chơi thì có nói chuyện, thì em mới biết là cũng chia tay với bạn kia rồi. Thì gia đình em cũng có nói là cứ dắt bạn gái về cho bố mẹ coi mặt đi. Coi như quen 3 năm không dẫn về nhà coi mặt, mà sau khi người ta có bạn trai đi một thời gian giờ mới dẫn về nhà coi mặt. Cũng hay quá ha, phải có cái chất xúc tác. Phản ứng gia đình em như thế nào? Thì nói chung gia đình em cũng dễ lắm, thì cũng đồng ý thôi. Thì cứ nói em là cứ tìm hiểu cho kỹ đi rồi quyết định. Rồi còn bạn này bao khi nào thì bạn trai mới gặp gia đình của bạn bên đây? Dạ là từ thời gian đó luôn đó anh. Nhưng mà gia đình em thì khó. Thêm nữa là bạn này nhỏ hơn em 1 tuổi. Nhưng mà dần dần nó thấy bạn này hiền mà ngoan, với lại là thương em nữa, nên quyết định là cho hai đứa quen nhau. Rồi đã tính tới ngày cưới rồi gì chưa? Thì chắc khoảng cuối năm. Nhưng mà hai bạn thấy là mình còn có khó khăn gì nữa không trước khi mà tiến tới hôn nhân? Dạ khó khăn thì không có, tại vì tụi em cũng đi làm hết rồi, cũng có công việc ổn định, tài chính cũng ổn định đó chị, nên cũng không có gì là khó khăn hết. Thật ra nói thì hai bạn quen nhau là 7 năm, nhưng thật sự là tuổi hai bạn thì cũng còn khá nhỏ, khá trẻ đúng không? Hai bạn đã chắc là mình hiểu nhau hết, được tính nết của nhau chưa? Có cái tật xấu gì của hai bạn mà đối phương muốn thay đổi mà nói hoài chưa chịu thay đổi không? Dạ có. Bạn này hay cằn nhằn lắm chị, mà cằn nhằn, mỗi khi cằn nhằn mà em nhức đầu luôn đó, nói đi nói lại hoài luôn. Nhây mà. Đúng lý là em phải cằn nhằn chứ bạn trai là cằn nhằn hả? Em cũng có, nhưng mà bạn này hồi trước thì không có, mà bây giờ tự nhiên cằn nhằn. Ví dụ cằn nhằn cái việc gì? Ví dụ như là em nói chuyện với bạn em đi, mà em sai, giống như kiểu em muốn nói chuyện với bạn này là để bạn này bênh em, nhưng mà không có bênh, mà nói em là em sai rồi, mà cứ nói đi nói lại là em sai, em không làm như vậy là không phải này nọ. Mà trong khi đó là em chỉ muốn có người để bênh vực em thôi, mà không đứng về phía em. Sao vậy em? Sao không đứng về phía bạn gái mình? Tại tính em cũng cài tật xấu là bạn nữ bạn gái em là Đúng rồi, là sao phải nói chứ. hay cũng có cằn nhằn, nhưng mà nói chung là không nghĩ tốt cho ai, cứ kiểu là người ta làm gì mình ít thôi, mà trong khi đó là người ta cũng chưa có làm gì xấu với mình, nhưng mà vẫn nghĩ người ta là xấu. Coi như là suy nghĩ tiêu cực. Dạ tiêu cực lắm. Tiêu cực lắm luôn á hả? Dạ. Cỡ nào? Thì nói chung là chỉ cần nhìn thôi, nhìn bạn gái em mà kiểu là liếc thôi là đã ghét người ta rồi. Là con gái thôi là em binh cô kia. Dạ thì Còn em phải nào chỉ nói xấu bạn trai thì em binh bạn gái em. không, thì nói chung là cái nào thấy em thấy đúng em binh, tại vì cứ kiểu thích được chiều chuộng nhiều lắm chị. Tùy cái nào em chiều chuộng thôi, kiểu là không vừa với em thì em nói liền, em không có binh. Có khi nào hai bạn gây lộn với nhau một trận nào lớn thiệt lớn rồi long trời lỡ đất chứ? Em quen nhau tới 7 năm á chị, nên nói nhiều lắm. Gây hoài luôn á hả? Thì nói chứ ngày nào cũng gây á. Gần như ngày nào cũng gây hết. Không gây. Không hợp hả? Lúc nào cũng gây được hết. Vậy có chắc là mình yêu nhau không? Thấy hai người có vẻ giống như nói chuyện rất là nhẹ nhàng với nhau mà. Nói chung là tính em cũng nhây lắm, em thích chọc cho bạn bực mình lắm, thế bực mình lên mới dễ thương được. Rảnh quá ha. Có kỷ niệm nào đáng nhớ nhất, vui nhất của hai bạn? Kỷ niệm mà em nhớ nhất đó là một lần em đi chơi với lớp cao đẳng của em, mà em không nói với bạn gái em là em đi chơi, mà em chỉ nói em là em ở trường thôi. Đi khoảng 15 người á, em là người chụp hình cho 15 người đó, trong đó có một đứa bạn thì tăng tên em vô trên Facebook. Em Gái nói phải không? con gái trai luôn. Nhưng mà em nói là em ở trên trường, xong bạn gái em gọi điện cho một đứa bạn trong đó hỏi là có Dương ở đó không. Bạn đó nói là có. Mà tại sao bạn lại nói dối chuyện đó? Bạn đi chơi với bạn mà. Ghen lắm anh. Ủa đi chơi thôi mà có gì đâu ghen.
nhưng mà không thích em Rồi đi cuối chơi cùng với sao? em. Trận đó là sao? Buổi chiều em về là thằng bạn ở chung phòng với em gọi điện cho em nói là Trầm Hương qua phòng đó. Nhưng kiểu là ít khi qua phòng em lắm, tự nhiên kêu Trầm Hương bữa đó qua phòng em. Em về là đợi sẵn ở phòng em luôn rồi. Đó là nhảy vô quýnh tới tấp luôn, không nói gì hết, quýnh. Cái gì? Trầm Hương quýnh em? Dạ. Quýnh sao? Quýnh cào cấu hay là Quýnh đấm rồi đá lên gối quýnh mà bữa sau em ê người luôn. Sao dữ quá vậy em? Sao không cho ta cơ hội giải thích gì vậy? Dạ thì em hỏi rồi mà chị, em hỏi rồi nhưng mà vẫn nói xạo em, thì em biết thì em qua em đánh xử rồi. luôn. Có nghĩa là lúc đi tới là mình đã quyết định là mình đi qua đánh luôn rồi đó hả? Hay là tới lúc đó qua Tại tính vì nói em tức chuyện? quá rồi, em tức Nói quá tính. rồi nên em qua mà em tức quá nên em mới đánh, chứ không phải em không nghĩ là qua đánh đâu, em chỉ qua để cãi lộn thôi, nhưng mà em qua em tức quá em đánh. Rồi lúc đó phản ứng của bạn như thế nào? Lúc mà em đánh thì bạn Bình thường rồi, chị đâu có làm gì đâu, chị để im cho em đánh thôi chứ đâu có dám đánh lại em. Biết làm gì nữa chị, lỗi là ở mình mà. Quá sai luôn rồi. quá sai luôn. Rồi có xin lỗi không? Dạ có. Xin lỗi chắc phải 45 phút á, rồi em mới trở về. Dạ hai bạn có cái điều gì mong muốn thay đổi với nhau hoặc là một cái lời hứa gì đó dành cho nhau cho nghe nó ngọt ngào chút coi, gì mà đánh đấm đồ nghe ghê quá. Trời, cãi lộn mỗi ngày luôn á. 7 bớt năm bớt đi đó. chứ. Mai mốt rồi lấy nhau về ở chung rồi con cái này kia nữa, áp lực công việc lắm, không phải lúc nào mình cũng chịu đựng được như vậy đâu. Em cũng phải bớt nhây đi, đâu phải nhây vậy hoài, nhiều khi tao quạo đó, có ngày tao quýnh nó, có ngày nặng hơn nữa, mệt nữa. Đâu hai bạn nhìn thẳng vào mắt nhau rồi mình mong muốn đối phương điều gì? Anh mong em bớt nóng tính, hiền lại xíu nữa thôi là được rồi. Còn em không mong gì hơn nữa. Em thì mong anh là bớt nhây, với vậy thôi, bớt nhây thôi, thế rồi. Anh hứa anh sẽ thay đổi vì em. Em hứa là em sẽ bớt nóng tính thôi chứ chắc không có hết rồi đâu. Với em cũng sẽ cố gắng nhịn để sau này tụi mình được hòa thuận hơn. Rồi. Thông qua chương trình cho em Wow. làm vợ luôn. Em chưa trả lời ảnh đó. Dạ. Cảm xúc của em bây giờ như thế nào? Em vui lắm. Từ khi mà em biết là có ngày đám hỏi chính xác rồi chị, là em cũng thấy vui lắm. Tại vì em là người hay suy nghĩ á chị. Em sợ là tại vì canh lâu rồi, nhiều khi gây lộn mà người ta đâu có biết trước được gì đâu. Nhiều khi là quen, người ta nói quen 9 năm mình chia tay được mà. Nên bây giờ tụi em có cái ngày mà đám hỏi chính xác rồi, em nghe xong là em thấy hồi hộp và em thấy vui lắm. Mà bây giờ bạn này còn có lên ở trên chương trình rồi là em cảm thấy hạnh phúc lắm. Rồi, thôi yên tâm đi. 7 năm, mặc dù tuổi còn trẻ nhưng mà 7 năm là cũng khoảng thời gian cũng rất là dài. Quá nhiều kỷ niệm vui buồn với nhau rồi. Dạ. Thì bây giờ chỉ có nắm chặt tay nhau và xây dựng thêm thôi. Ha, chắc chắn là hai bạn sẽ hạnh phúc với một cái tình cảm sẵn có của mình rất là tốt đẹp. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với vòng xoay may mắn của ngày hôm nay. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linga Bridal. Các bạn còn có cơ hội nhận về là một suất chụp ảnh cưới trọn gói Allen trị giá 15 triệu đồng. Ngoài ra, chúng tôi còn có một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting và một thẻ xem phim 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Và ngoài ra nữa thì còn có 4 bình sữa thần thánh của chương trình đang chờ đợi các bạn ở phía trước. Mời hai bạn. Phải vậy nhẹ nhàng nữa không? Và quà tặng của các bạn đó chính là một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ Allen. Xin chúc mừng. Wow, vui rồi. Có ghệ rồi mà làm ai con chi vậy? Anh này anh xấu à, không như cái hình tượng của em. Anh nói gì không? Em có cảm giác.
ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi thứ hai. Xin mời. Hai em. Xin chào hai bạn. Rồi, hai bạn giới thiệu đi. Dạ, em chào chị Cát Tường, em chào anh Quang Bảo và cùng tất cả quý vị khán giả trong trường quay ngày hôm nay. Em tên là Võ Hình Ngân, năm nay em 24 tuổi. Em là nhân viên văn phòng và đến từ Tiền Giang ạ. Tiền Giang. Chào Ngân. Còn bạn? Dạ, em là Nguyễn Hoàng Thiện Nhân, 26 tuổi, làm nhân viên văn phòng và đúng đến từ Tiền Giang. Vậy là hôm nay hai bạn từ Tiền Giang lên đây ghi hình. Dạ, đúng rồi chị. Ồ. Mình quen nhau như thế nào? Trong cái lúc em làm công tác đoàn á, thì ở ủy ban thì gặp cha của bạn. Quen cha trước, quen con sau? Thì thấy cũng vui tính thì cha nói thôi tao có con gái rượu cho là mày làm quen. Cha nào mà ngon lành chịu chơi vậy trời. Rồi sao rồi, cha làm mai thiệt luôn hả? Dạ. Cha em có nói trước cho em nghe là có cái anh đó vậy chưa? Dạ không chị, dạ chưa từng nói luôn. Ủa không nói chứ lúc anh liên lạc với em thì em biết là ai đâu. Vậy là cha so số liên lạc Cho số điện thoại liên lạc rồi. Cha cho? Dạ. Rồi em mới tìm Zalo với Facebook, có tìm được cái số nhưng mà em cũng chưa nhắn nữa. Thì em mới cái lên hình Zalo Facebook á, thì bạn cũng tham gia với hội đồng hương á, thì em mới thấy là cũng đi chụp hình khoát tay, mới về gặp lại cho chú. Nói, chú sao có ghệ rồi mà làm ai con chi vậy? khoát tay người khác á hả? Dạ. Ai vậy em? Dạ cái đó là bạn đi chung thôi chị, nhưng mà em lúc đó em còn FA cho nên là ai mà trong bạn trai mà trong hội mà ai mà chụp hình chung em cũng đúng chân chung em chụp hết trơn. Bình thường lúc đó ta còn ở không? Dạ đúng rồi. Dạ đúng rồi chị. Có ấn tượng lần đầu tiên hai bạn gặp nhau thì như thế nào? Lúc mà trong hình Facebook á thì em thấy anh này ảnh xấu rồi. Không như cái hình tượng của em. Xong rồi cái em gặp mặt thì em mới thì ra ở ngoài thì cũng không có đến nỗi mà xấu lắm, nhưng cũng được. Coi như là nhìn vậy trên là hình cũng thì xấu hơn ngoài. Vậy là cũng xấu mà không đến nỗi xấu lắm như trong hình. Và còn bạn thì sao, lúc bạn gần gặp lần đầu tiên gặp Ngân thì bạn thấy như thế nào? Thì hồi đó em có đi học á, thì cũng có để ý rồi, nhưng mà chạy ngang chạy qua chạy lại mà nói ước gì mình được làm quen, mà không ngờ á, thì là cha lại cho số rồi cái mình hẹn lên Sài Gòn, thì lên lại nhìn cái nét á là đơn giản giống như cái mẫu cái người của mình đã chọn rồi. Gặp nhau ở đâu? Trên Sài Gòn. Hai người chưa gặp nhau với Tiền Giang, rồi cha làm mai tự nhiên hẹn nhau lên thành phố. Dạ. Dạ tại vì hồi lúc đó là em còn đang học ở Sài Gòn á chị. Thì anh này ảnh mới hẹn em là bây giờ anh sẽ từ Tiền Giang anh lên Sài Gòn anh gặp mặt em. Mà lúc đó em cũng chưa có chịu cho gặp mặt, tại vì em nghĩ là cũng chưa có quen biết gì hết trơn á. Như bên đây là đúng cái mẫu của bên này, còn bên này thì không phải là cái mẫu của bên đây. Dạ đúng. Mẫu người lý tưởng của em là sao? Dạ ngoại hình thì cũng phải cao khoảng 1m7, rồi khoảng trắng. Em cao được nhiêu em? Dạ nó sao lắm. Mất 5 phần, khó hả? Gì nữa em? Tính tình thì hiền và hiếu thảo với cha mẹ. Thì anh này được không? Dạ được, dạ được. Anh này chỉ có thiếu 5 phân chiều cao thôi chứ gì. Dạ đúng rồi. Bao nhiêu lâu thì hai người mới yêu nhau? Dạ khoảng sau 1 tháng anh này ảnh nhắn tin em, thì cái lúc đó là 30 tháng 4 thì ảnh mới nhắn tin tỏ tình em, nhưng mà lúc đó em chưa có chịu. Rồi sau đó anh này ảnh cũng nhắn tin tới tóc hoài. Rồi khoảng 1 tháng sau nữa cái em mới bắt đầu em đồng ý. Cái điều gì mà bạn thay đổi suy nghĩ của mình, là do sự chân thành của anh đó hay gì? Dạ không, là do anh này ảnh cứ nhắn tin em hoài. Đẹp trai cũng bằng trai mặt hả? Dạ đúng rồi, cái đó gọi là vậy á chị. Dạ. Thì em mới tỏ tình đồng ý xong em mới chạy lên trên Sài Gòn, mà lúc đó em cũng bỏ cái công việc đi lên gặp bạn, thì bạn có thấy chân thành quá mới chịu. Xong cái sẵn đó em mới thôi rủ bạn đi ra Vũng Tàu để sẵn đó mình cũng làm tỏ tình luôn. Đi luôn? Dạ Dạ đi. Thì lúc mà mình ra mình bãi biển mình nói chuyện không kinh lãng mạn lắm nha. Xong cái thấy bạn cũng dựa vô vai vô mình rồi, cũng chắc cũng được rồi. Được, chịu đèn rồi. Tôi qua mình mới vừa hôn cái bạn giật lên giùm. Ủa anh làm gì vậy? Anh mới vừa hôn em có cảm giác. Người ta muốn hôn nữa. Dạ không chị, là do lúc đó là em buồn ngủ. Em nói chuyện một hồi, cái lúc đó còn khoảng 1-2 giờ khuya rồi, em buồn ngủ cái em mới dựa vô như nè. Cái ảnh này ảnh mới chọc thời cơ ảnh hôn, nhưng mà lúc đó em cũng không hay nữa.
Xong em giật mình dậy, em mới thấy cái mặt anh này kế bên cái mặt của em, cái hỏi ủa anh làm cái gì vậy? Cái anh nói anh vừa hôn em không có cảm giác gì hết trơn. À, là ngủ quên hả? Dạ. Thế cái nụ hôn tỉnh táo đầu tiên là khi nào? Dạ cái lúc sau đó là hẹn lên thành phố gặp đi chơi rồi bắt đầu mới hôn thiệt. Lúc đó là yêu chưa? Yêu chưa? Dạ cũng có rồi. Có rồi ha. Dạ. Từ lúc mà yêu nhau tới bây giờ là bao lâu rồi? Dạ 2 năm mà. 2 năm. Dạ. Có những chuyện dở khóc dở cười gì nó đặc biệt giữa hai bạn không? Trai với mẹ em á, lúc đi Vũng Tàu á, thì chị hai biết rồi. Cái chị hai mới nói là em có bạn gái. Thì cái mẹ mới nói là ai giới thiệu. Cái mới kể, cái mẹ mới nói ủa này là tao quen mà. Mẹ nói cái này cũng có câu chuyện cũng hay lắm à. Cũng có sự tích của câu chuyện nữa. Hồi xưa là em học cấp 2 ở trong trường. Cô á thì dạy khối 8. Cha của anh Nhân á là bảo vệ giữ xe trong trường đó chị. Rồi cái lúc đó là em đi học nhưng mà em bị mất chiếc xe đạp. Là bảo vệ trong trường giữ thì người ta sẽ đền. Cha mẹ của anh Nhân á cũng vô nhà em nói là đền chiếc xe đạp cho em. Xong rồi cái qua hôm sau thì cô mới nói là con đi qua nhà cô á, con gặp anh Nhân để lấy chiếc xe đạp. Em qua á, thì em không gặp anh Nhân này, nhưng mà em gặp cũng một người tên Nhân nữa chị. Nhưng mà cái đó là em họ của anh Nhân, chứ không có gặp anh Nhân này. Hồi xưa á, là hai đứa là học chung cấp 2 nhưng mà không hề biết với nhau luôn. Rồi sau đó em học lên đại học rồi anh này anh đi làm, rồi hai người mới cơ duyên nào đó cho số điện thoại xong rồi mới gặp nhau tới bây giờ. Có nghĩa là rút cục là ngày xưa là đã có cái câu chuyện rồi. Có duyên rồi chị. Là có duyên là ba mẹ của anh Nhân này là phải đền chiếc xe đạp cho em. Dạ. Hay quá, bây giờ đền lại. Dạ, mà chiếc xe đạp đó bây giờ vẫn còn, đứa em mới đi học. Vẫn còn luôn. Tại tốt lắm vậy. Hôm nay là có ba mẹ của em đi theo đúng không? Dạ. Là để hỏi thăm ý của hai bác coi có ý kiến gì không nha. Dạ. Còn có muốn dặn dò gì thêm hai bạn không ha? Dạ chào hai cô chú ạ. Xin chào Quang Bảo, chào Cát Tường, Dạ. chào khán giả trường quay. Tôi là Nguyễn Thị Thanh Thủy, mẹ của Nhân. Dạ. Ngày xưa là cô đâu có dạy Ngân hả cô? Có Dạy luôn. dạy Ngân luôn năm lớp 8. Dạy năm lớp 8 Dạ. luôn. Cái lúc mà gia đình mình phải đền xe đạp cho em á là chắc là cũng buồn lắm á cô ha. Không buồn đâu, tại vì ông xã hiền lắm. Dạ. Cho nên là mỗi lần mà bị sự cố gì á là phải nhờ tôi đi Cô giải quyết. nói. Tức là cái gì là phải đi tới đó nói. Bị tôi là giáo viên của trường cho nên phải đền cho nó, ví dụ như xe nó coi như là mình phải đền giống. Dạ. Đền nguyên chiếc luôn. Xe khó mua lắm, không phải như bây giờ mình xe nhiều vậy đâu. Vợ chồng tôi phải đi lên tới Sài Gòn á, phải kiếm mua một cái chiếc xe mà giống như xe của Ngân á. Trời ơi. Mà em về đền mà cái lúc đó đi về á là trời mưa nhiều lắm. Mà lúc đó trời mưa ngập lội lên tới đầu gối á. Phải đi về rồi cái anh xã phải đi về trước. Rồi tôi phải đi xe về sau. Chắc nhân duyên á cô ha. Chắc nhân duyên cái giờ Ngân về làm dâu ha cô chú luôn. Nhưng mà cô nhận xét là Ngân hồi xưa với Ngân bây giờ có thay đổi gì nhiều không cô? Ngân khác hơn, cũng hiền như vậy nhưng mà hồi xưa vô học rất là giỏi, nhưng mà ngồi ở góc ít có nói chuyện lắm. Bây giờ thì Ngân cũng hiền như vậy nhưng mà Ngân biết cách cư xử nói chuyện được hơn. Dạ. Còn gia đình em thì đối với anh Nhân là đồng ý hay là có phản ứng cái gì không? Dạ lúc đầu là mẹ em cũng không chịu. Tại vì bên gia đình anh Nhân là muốn cưới sớm, là mẹ em cũng không có muốn cưới sớm đó chị. Cho nên là cũng hơi khó khăn cái thời gian đó. Là gia đình em thì không muốn cưới sớm. Dạ. Nhưng bây giờ thì sao rồi? Hai em đã có kế hoạch gì chưa? Dạ tụi em đã đám hỏi rồi chị. Đám hỏi rồi. Khi nào cưới? Dạ tháng 5. 2018. 2018. Hay quá. Nhưng mà từ đây đến lúc cưới nhau thì còn có khó khăn gì nữa không? Dạ không chị, tụi em bây giờ có công việc ổn định ở dưới quê hết trơn rồi. Thì có lo lắng gì không? Không lo lắng bất cứ điều gì hết à? Dạ có lo lắng là bên gia đình anh Nhân thì chắc là cũng muốn là khi mà có con dâu về á, thì muốn là có con sớm. Nhưng mà em thì chưa. Tại vì em dự tính em sẽ học thêm lên nữa. Rồi mà cũng còn trẻ mà, tính ra bây giờ là bạn vẫn còn có thời gian để mà chuẩn bị cho cái chuyện đó nó tốt hơn. Thế cô chú có dặn dò gì hai bạn trước khi hai bạn lập gia đình không? Hai đứa nó cũng chững chạc rồi, biết lo cho tương lai, có công việc ổn định, cũng biết lo cha mẹ gia đình. Gia đình thì cũng mong cho nó về có ổn định rồi thì có em bé. Nhưng mà Ngân nói nãy Ngân nói Dạ. rồi thì không sao. Không sao, cái chuyện đó cũng từ từ có cũng được. Nếu vậy thì cha mẹ rảnh hơn chút xíu nữa, không phải giữ cháu Dạ, nữa. đỡ cực. Dạ đúng rồi. Thì để bây giờ thì tôi cũng sắp sửa hưu, còn 2-3 năm nữa hưu.
thì chắc đợi năm Đợi tới hưu cưới luôn. rồi đợi hưu về giữ luôn cũng được. Dạ thôi vậy cũng ổn. Dạ. Dạ. Cho em nó thêm 1-2 năm cho nó Dạ, dạ. thư thả Để nữa cho là nó chơi cho nó thông thả. bà nội nghỉ hưu về là nuôi cháu luôn đó. Dạ. Dạ cảm ơn cô chú ạ. Cảm ơn cô chú ạ. Nói chung là 2 năm tình yêu của hai bạn cũng rất là thuận lợi ha. Gia đình hai bên cũng đồng ý hết. Công việc hai bạn thì cũng ổn định rồi. Nhưng mà hai bạn đã thật sự là mình hiểu nhau hết chưa? Mình biết hết tánh xấu của nhau chưa? Hay là còn cái điều gì mà mình chưa có hài lòng về đối phương, và nhân chương trình ngày hôm nay mình mong muốn đối phương mình sẽ thay đổi không? Anh này ảnh mặc dù ảnh hiền nhưng mà lâu lâu ảnh cũng hơi nóng tính, với lại cũng hơi bị khó tính. Khó làm sao? Dạ nói chung là ảnh cũng hay ghen lắm anh. Em đi đâu chơi á là cũng phải hỏi là em đi với ai, có trai hay không, cũng không có được cho em uống bia luôn. Vợ đẹp hơn phải ghen chứ giờ sao giờ? Em muốn anh thay đổi hả? Dễ dễ bớt chút hay sao? Dạ không chị, em muốn ảnh thay đổi là bớt nóng tính lại. Chứ còn khó thì vẫn được ha. Lúc nóng tính anh có nạt nộ gì em không, hay là có làm gì em không? Dạ nóng tính thì nạt em cái rồi cái mặt hơi sụ xuống. Có khi nào dám quýnh em không? Dạ không. Không có được nha. Còn em thấy Ngân có điều gì xấu, điểm nào tật xấu gì cần phải thay đổi không? Ngân thì chỉ có là hơi vụng về, với khi mà nói á, hay có cãi ngang lắm. Khi mình đang nói câu chuyện mà không có nghe mình giải trình, mà cứ nói theo cái ý của Ngân không à. Thì mong sau này thì Ngân bớt cãi ngang lại, bớt vụng về lại. Thông qua chương trình này thì em cũng hứa với anh là sau này em sẽ bớt cãi ngang lại, với lại sẽ làm mọi việc trong nhà nó bớt hậu đậu lại, với lại sẽ lo chu tất lại cho gia đình hơn. Cũng nhân vô cái chương trình đặc biệt này thì em cũng có món quà muốn Để tới đám cưới luôn chứ. muốn tặng em. Anh hứa là em là người làm anh thay đổi, thì anh sẽ hứa là suốt đời bên em. Yeah. Có ba mẹ làm chứng ha, có tất cả mọi người làm chứng. Thôi thì chị cũng chúc cho hai em là càng ngày càng thấu hiểu nhau nhiều hơn, yêu thương nhau nhiều hơn, rồi sẽ sớm ngày tiến tới hôn nhân. Quá chín chắn rồi. Rồi cũng tình yêu cũng chắc nụi cũng không có sóng gió gì nhiều, tánh hai người này hiền Hiểu quá. nhau. Hiểu nhau quá, hy sinh cho nhau. Chúc hai em sẽ hạnh phúc và sẽ sớm có cháu để cho ông bà nội đỡ phải nôn, đỡ phải sốt ruột nha. Dạ cảm ơn Rồi, chị, cảm ơn chương trình ạ. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Chúng ta sẽ có là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal, một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ Allen trị giá 15 triệu đồng, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting, một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng, và ngoài ra còn có 4 bình sữa thần thánh của chương trình đang chờ đợi các bạn ở phía trước. Xin mời. Quay đi nào. Rồi, nắm tay nhau luôn. Đám hỏi rồi, chụp hình cưới chưa? Rồi chụp hình Có cưới váy đi. cưới chưa? Dạ chưa. Có thôi thì cái nào cũng được. Sữa là chắc chắn chưa rồi. Nếu bây giờ có bình sữa là bà nội yên tâm đẻ liền luôn. Và phần quà các bạn có thể nhận được đó chính là, hay quá chị Tường ơi, chị đã đâu chúng đó luôn chị Tường ơi. Phần quà dành tặng các bạn đó chính là một bình sữa từ chương trình Yêu Là Cưới. Chúc mừng hai bạn. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Cát Tường và Quang Bảo xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Và quý vị, nếu như có bỏ lỡ bất kỳ số nào của chúng tôi thì cũng hãy có thể xem lại thông qua MCV Media trên kênh YouTube cũng như là cổng thông tin Love TV quý vị nhé. Và hãy luôn ấn nút subscribe cũng như là theo dõi fanpage Yêu Là Cưới. Còn bây giờ thì Quang Bảo và Cát Tường xin chào và hẹn gặp lại quý vị.
Cái Tết năm 2015 bạn về quê vào lại thì em mới cầm điện thoại em chơi, lúc ấy thì em mới thấy có tin nhắn là cho người yêu cũ. Ở gần nhà em cũng có khách sạn nữa. Về tới bến xe miền Đông là sáng thì Lâm cũng có ra gặp em, thì em xuống xe em thấy người sao mà đen đen mà lùn sao 4 mắt nữa. Cái em lên xe em về luôn. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7.